Chu Bá Thông chân vừa chạm xuống mái nhà lại tiếp tục dùng chân đá ngói về phía Âu Dương Phong, ngói vỡ bay tứ tán làm Âu Dương Phong cũng phải vất vả tránh né. Lão độc vật kia, lão chạy không bằng ta đâu, biết điều thì mau chịu thua đi. Dù ngươi có chạy đến góc bể chân trời thì ta đây cũng theo đến cùng. Bị Chu Bá Thông bỡn cợt, Âu Dương Phong nộ càng thêm nộ, thổ đại kình tung trào đánh tới, gạch ngói tức thời bị kình lực đánh giạt đi hết. Chu Bá Thông thừa lúc Âu Dương Khắc thổ kình chậm lại thì liền triển thân phóng nhanh xuống dưới. Âu Dương Phong đâu dễ buông tha, chảo sau nối liền chảo trước nhắm đầu của Chu Bá Thông bổ xuống. Làm sao dễ để cho lão bắt được ta cơ chứ, xem ta đây này. Chu Bá Thông không những không sợ mà còn cười lớn hơn, ông ta duỗi chân đạp vào tường thành đổi hướng băng ngang làm Âu Dương Phong lần nữa vồ hụt. Lão đã quyết tâm như vậy thì chúng ta không ăn không ngủ chơi tiếp, hãy cá thử xem ai chạy lâu hơn nữa đi, lão có dám cá với ta không hừ? Có gì mà không, ta không dám chứ, và phải xem kẻ nào chết trước nữa cơ. Há, lão độc vật, chỉ riêng việc nhịn 3 cái gấp của con người thì lão chắc chắn không bằng được ta đâu. Lời qua tiếng lại thì chỉ chớp mắt hai người đã đuổi nhau đi xa ra khỏi thành Lâm An, người ta giờ chỉ còn nghe tiếng cười của Chu Bá Thông văng vẳng rồi xa dần. Trên xà nhà bên trong ngự trù phòng có một người đang ngồi đếm thời gian trên xà nhà. Lão ngoan đồng bỏ ta một mình ở lại đây rồi, tình hình này thì ta cũng chỉ còn nước ở đây đợi ăn và chờ đợi thôi. Ở Ngưu Gia thôn lúc này trời cũng đã sáng, đám kim binh đang vào bếp chuẩn bị cơm nước cho đám người Hoàn Nhan Hồng Liệt. Trong lúc rảnh háng không có chuyện gì làm, Hầu Thông Hải đi lùng quanh ngó nghiêng, hắn chợt thấy trên kệ chỉ có một cái bát thì ngứa tay giơ tay ra với lấy. Cầm cái bát bé tí mà nhấc lên không được làm hắn thần hồn nát thần tính la lên hoảng hốt. Á, có ma. Ôi thảm đến nơi rồi, cơ quan sắp bại lộ, lúc này đang phải điều tức vận hành Đại Chu Thiên, nếu bị phát hiện đánh hội đồng thì tình ca ca ắt mất mạng, ta phải làm sao đây? Tiếng động của Hầu Thông Hải gây ra làm Hoàng Dung hết sức kinh sợ. Người sao lại sợ hãi cái gì vậy chứ? Là cái bát quái quỷ này không hiểu sao không nhấc lên được. Thấy Hầu Thông Hải nói vậy, Sa Thông Thiên cũng tiến tới nâng thử cho biết, vừa đụng vào hắn ta cũng bất ngờ la hoảng. Là có cơ quan sao? Dương Khang vốn ở nơi Kim Lâu nên nhìn qua là biết có cơ quan gì đó. Sa đại ca, huynh hãy thử xoay cái bát qua lại xem sao. Nghe Bành Liên Hồ nói vậy, Hoàng Dung lo lắng tột độ, mồ hôi hột đổ ra như tắm. Cô ta cuống cuồng nhìn tới lui bên trong mật thất xem có thể tìm được cách gì thoát thân không, nhưng cái bát đã được Sa Thông Thiên xoay tròn làm cánh cửa mật thất mở ra rồi. Cửa mật thất vừa được kéo ra thì hai bộ hài cốt bất ngờ từ bên trong chồm tới Hầu Thông Hải và Sa Thông Thiên. Ôi ơi, đúng là có ma rồi. Hầu Thông Hải tinh thần kích động do bị Chu Bá Thông sang chấn, giờ sợ lại càng thêm sợ. Hắn ta la hét co giò bỏ chạy, hiệu ứng đám đông lan tràn ra những người còn lại, bọn họ cũng vì vậy mà hoảng hốt chạy ra bên ngoài theo Hầu Thông Hải. Tuy là thoát nạn nhất thời nhưng bọn họ đều là cao thủ nhất đẳng, khi tâm tính ổn định biết mắc lừa chắc chắn sẽ quay lại đây phá tiếp, đến lúc đó thì e rằng hậu họa khó lường. Lo thì lo vậy nhưng Hoàng Dung cũng chẳng biết phải làm sao, đành đóng cửa mật thất lại trước, nhưng Hoàng Dung đã bỏ quên một người còn đang ở trong quán, người đó chính là Âu Dương Khắc công tử. Mà trên đời này làm gì có chuyện quái lực loạn thần đâu chứ. Âu Dương Khắc nằm trong góc nhà đã nghe đã thấy hết thảy mọi chuyện, nhưng anh ta là bậc trí sĩ có ăn có học đàng hoàng nên không hề mảy may sợ hãi mấy chuyện tào lao. Biết đây chỉ là trò dung cây dọa khỉ nên Âu Dương Khắc dùng tay thay chân lết đến gần kệ bát chỗ mật đạo. Công tử gia ta tuyệt đối không tin có tà ma gì cả, để ta xem cơ quan này có bí mật gì để khi họ trở về thì chọc cười một phen cho đã. Nghĩ rồi Âu Dương Khắc kéo cái ghế ngồi cao lên sát cái bát sắt, tay anh ta vừa xoay cái bát thì cửa mật đạo liền mở ra, đúng như anh ta dự đoán, bên trong chả phải là tà ma gì mà là một gương mặt anh ta từng quen. Ô, thì ra là Mầm muội tử, muội đang ở bên trong này luyện công đó à? Cửa mật đạo mở toang, Hoàng Dung đang chuyên chú vận công với Quách Tĩnh thì đột nhiên có biến khiến cô ta giật nảy cả mình. Trời đất ơi, ta làm sao để loại bỏ con đỉa này đây, nếu để hắn còn thở thì ắt chẳng có ngày bình yên. Thúc phụ nói là đã dùng các mô công đánh chết Quách Tĩnh trong cung, nhưng thì ra là hắn ta vẫn chưa chết, giờ hắn ở đây chắc là đã nội thương rất nặng. Hảo muội tử còn không ra thì ở đó làm gì cho buồn chán. Âu Dương Khắc biết hai người lúc này thể nhược suy yếu vì vận công trị thương nên y tự tin ra tay với Hoàng Dung ngay. Hoàng Dung lúc này một tay đang bận truyền công vội dùng đả cầu bổng vung lên giải nguy. Một chiêu bổng đả cầu đầu trong đả cầu bổng pháp được Hoàng Dung tức tốc sử ra. Âu Dương Khắc biết đả cầu bổng ngụy dị nên vội vã ngả người thu chiêu né tránh. Tiếc thật, nếu ta có thể truy kích dùng chiêu phản tiệt cầu cốt thì đã có thể vô hiệu hắn ta rồi. Âu Dương Khắc sau khi né được hiểm chiêu thì không vì thế mà sợ, hắn tiếp tục xuất thủ đeo bám Hoàng Dung không buông. Tay Âu Dương Khắc sử ra thủ pháp cầm nã quá chiêu tấn công Hoàng Dung liên tiếp,
Đả cầu bồng tuy ảo diệu nhưng Hoàng Dung không thể động thân lại càng không thể phát kình nên cũng chỉ là mang tính chống đỡ. Âu Dương Khắc võ công trên cơ Hoàng Dung lại không vướng bận gì nên dễ dàng hóa giải chiêu số. Lúc này quá trình luyện công cũng đã dừng lại nhưng Quách Tĩnh dù đã mở được mắt ra nhưng toàn thân vô lực không thể tương cứu. Âu Dương Khắc biết mình ở thế thượng phong chắc thắng càng thêm tự tin ra tay hung mãnh hơn. Một chiêu phát thảo tầm xà trong linh xà trưởng sử ra đã đánh bật đả cầu bồng của Hoàng Dung. Tay thu về Âu Dương Khắc thuận thế tung luôn một trường bất ngờ tập kích Quách Tĩnh. Nhìn thấy mãnh chiêu nhưng Quách Tĩnh không chút sức lực phản kháng nên chỉ biết nhắm mắt chờ chết. Nhưng số của anh ta đúng là chưa tận. Đao phát cầu thảo đã kịp thời được Hoàng Dung sử ra vụt vào cánh tay ngăn chặn kịp thời. Chúng phải đòn đau nhưng chảo xà linh hoạt, chỉ với một cái lật cổ tay Âu Dương Khắc đã túm được đả cầu bồng trong tay. Vừa cầm nắm được hàng Âu Dương Khắc lập tức giật mạnh. Hoàng Dung thân bất do kỳ trong khi lực kéo của Âu Dương Khắc rất mạnh nên không cách nào giữ nổi đành phải buông tay. Đoạt được trúc bồng nhưng Âu Dương Khắc không kịp đắc ý, vì từ tay áo của Hoàng Dung kim châm như mưa đã đồng loạt phóng ra. Âu Dương Khắc vừa thoáng thấy thủ pháp thì vội ngã người ra sau kịp thời thoát được. Hoàng Dung vừa đẩy lui được Âu Dương Khắc liền vội vã đóng cửa mật thất lại ngay. Hừ, con ở này đúng là không dễ bắt, ta phải nghĩ cách khác ép phải chòi đầu ra mới được. Âu Dương Khắc định thân trở lại đang ngồi ủ mưu bắt Hoàng Dung lần nữa thì bên ngoài chợt có tiếng xe ngựa, thấy động Âu Dương Khắc lập tức thổ kình hất người bay lên xà nhà trốn trước. Ta phải mưu định hậu động khi chưa biết kẻ đến thuộc phe nào. Cô nương, chúng ta đã đến Nhiêu Gia thôn rồi. Bên ngoài đúng là có một cỗ xe ngựa, trên xe có chở 2 chiếc quan tài và có một cô gái cùng đi. Thiếu nữ yểu điệu này tay cầm trường kiếm, quần áo tuy đơn giản nhưng không giấu được lệ chất hơn người, cô ta chính là Mục Niệm Từ. Mục Niệm Từ sau khi phát sinh rạn nứt yêu đương với Dương Khang thì lòng đau hơn cắt, lòng mề cô ta nguội lạnh vốn đã muốn xuất gia làm ni cô cho rồi, nhưng duyên đời còn chưa dứt vì có việc chưa làm xong. Cô ta sau đó về lại Trung Đô thuê xe mang di thể phu thê Dương Thiết Tâm và Bao Tích Nhược về cố hương. Sau 3 ngày đường vất vả giờ đây cô ta đã có thể thành toàn di nguyện của nghĩa phụ nghĩa mẫu của mình. Đặt chân vào quán rượu, Mục Niệm Từ mới phát hiện nó bị bỏ hoang không một bóng người. Ôi là Mục tỷ tỷ sao? Hoàng Dung liên tục nhìn qua khe để theo dõi hành động của Âu Dương Khắc nên khi thấy Mục Niệm Từ thì hốt hoảng thất kinh. Ở trên xà nhà Âu Dương Khắc cũng đã thấy Mục Niệm Từ, nhớ lại con hàng chưa kịp đánh chén Âu Dương Khắc trong lòng lập tức nổi lên tà niệm. Từ trên xà nhà Âu Dương Khắc bổ nhào như chim ưng xuống chỗ của Mục Niệm Từ đang đứng. Niệm Từ không thể ngờ trong quán hoang lại có mai phục nên dễ dàng bị Âu Dương Khắc khống chế. Thủ pháp điểm huyệt của Âu Dương Khắc thì miễn phải bàn. 2 người phu xe đi cùng Mục Niệm Từ thấy vậy thì kinh khiếp vô cùng. Bọn họ không dám đứng lại xem mà 3 chân 4 cẳng bỏ chạy ngay. Hi hi, ngấm là trời cao đã có chủ định chúng ta có duyên với nhau rồi, nên dù cô có chạy đằng nào thì cũng không thoát khỏi tay của ta. Diễm phúc cao lương mỹ vị đưa đến tận miệng thế này mà không đánh chén hưởng thụ thì thật là có lỗi với tạo hóa, hi hi. To be continued.